Hãy bắt đầu thảo luận về cơ chế self-attention của Transformers. Nếu bạn có thể nắm bắt được ý chính đằng sau video này, bạn sẽ hiểu được ý tưởng cốt lõi quan trọng nhất đằng sau điều khiến mạng Transformer hoạt động. Bắt đầu thôi. Bạn đã thấy cách attention được sử dụng với các mạng neuron tuần tự như RNNs. Để sử dụng attention theo kiểu giống CNNs hơn, bạn cần tính toán self-attention, nơi bạn tạo ra các biểu diễn dựa trên attention cho mỗi từ trong câu đầu vào của bạn. Hãy sử dụng ví dụ đăng set của chúng ta, Jane Vazik-Lafric vào tháng 9. Mục tiêu của chúng ta là mỗi từ sẽ tính toán một biểu diễn dựa trên attention như thế này. Vì vậy, chúng ta kết thúc với 5 phần này, vì câu của chúng ta có 5 từ. Và khi chúng ta đã tính toán chúng ta sẽ gọi 5 biểu diễn của 5 từ này là A1 đến A5. Và tôi biết bạn đang bắt đầu thấy một loạt các ký hiệu Q, K và V. Chúng tôi sẽ giải thích ý nghĩa của các ký hiệu này trong một slide sau, vì vậy đừng lo lắng về chúng bây giờ. Ví dụ đăng set mà tôi sẽ sử dụng là lấy từ Lafric trong câu này. Chúng ta sẽ từng bước thực hiện trên slide tiếp theo. Cách cơ chế self-attention của mạng Transformer cho phép bạn tính toán A3 cho từ này, và sau đó bạn cũng làm điều tương tự cho các từ khác trong câu. Bây giờ, bạn đã học trước đó về word embeddings, và vì vậy một cách để biểu diễn Lafric sẽ chỉ là tra cứu word embedding cho Lafric. Nhưng tùy thuộc vào ngữ cảnh, chúng ta đang nghĩ về Lafric hay Africa như một địa điểm thu hút lịch sử, hoặc như một điểm đến kỳ nghỉ, hoặc như lục địa lớn thứ hai trên thế giới. Tùy thuộc vào cách bạn đang nghĩ về Lafric, bạn có thể chọn biểu diễn nó khác nhau. Và đó là những gì biểu diễn A3 này sẽ làm. Nó sẽ xem xét các từ xung quanh để cố gắng tìm ra điều gì thực sự đang diễn ra trong cách chúng ta đang nói về Africa trong câu và tìm biểu diễn phù hợp nhất cho điều này. Về mặt tính toán thực tế, nó sẽ không quá khác biệt so với cơ chế attention mà bạn đã thấy trước đó khi được áp dụng trong ngữ cảnh của RNNs, ngoại trừ việc chúng ta sẽ tính toán các biểu diễn này song song cho cả 5 từ trong câu. Vì vậy, khi chúng ta xây dựng attention trên RNNs, đây là phương trình chúng ta đã sử dụng. Với cơ chế self-attention, phương trình attention thay vào đó sẽ trông như thế này. Vì vậy, bạn có thể thấy các phương trình có một số điểm tương đồng. Thuật ngữ bên trong ở đây cũng bao gồm một hàm softmax giống như thuật ngữ này ở bên trái. Và bạn có thể coi các thuật ngữ mũ là tương tự như các giá trị attention. Chính xác cách các thuật ngữ này được thực hiện, bạn sẽ thấy trong slide tiếp theo. Vì vậy, một lần nữa, đừng lo lắng về các chi tiết vội. Nhưng sự khác biệt chính là đối với mỗi từ. Ví dụ như Lafric, bạn có 3 giá trị được gọi là query, key và value, và các vector này là đầu vào chính để tính toán giá trị attention cho mỗi từ. Bây giờ, hãy từng bước thực hiện các bước cần thiết để thực sự tính toán A3. Ở phía bên này, hãy từng bước thực hiện các phép tính bạn cần để đi từ Lafric đến biểu diễn self-attention A3. Để tham khảo, tôi cũng đã in ở phía trên bên phải phương trình giống softmax từ slide trước. Đầu tiên, chúng ta sẽ liên kết mỗi từ với 3 giá trị, được gọi là các cặp query key và value. Vì vậy, nếu x3 là word embedding cho Lafric, cách Q3 được tính là một ma trận đã học, mà tôi sẽ viết là v kép Q nhân x. Và tương tự cho các cặp key và value. Vì vậy, K3 là WK nhân x3 và V3 là WV nhân x3.
Vì vậy, các ma trận WQ, WK và WV là các tham số của thuật toán học này và chúng cho phép bạn lấy ra các vector query key và value cho mỗi từ. Vậy các vector query key và value này được cho là để làm gì? Chúng được đặt tên bằng cách sử dụng một phép loại suy lỏng lẻo với khái niệm trong cơ sở dữ liệu, nơi bạn có thể có các query và cả các cặp key value. Nếu bạn đã quen thuộc với các loại cơ sở dữ liệu đó, phép loại suy có thể có ý nghĩa đối với bạn. Nhưng nếu bạn không quen thuộc với khái niệm cơ sở dữ liệu đó, thì đừng lo lắng về điều đó. Hãy để tôi đưa ra một trực giác đằng sau ý định của các vector query key và value này. Q3 là một câu hỏi mà bạn đặt ra về Lefrik. Vì vậy, Q3 có thể đại diện cho một câu hỏi như điều gì đang xảy ra ở đó? Vì vậy, Africa, Lefrik là điểm đến. Vì vậy, bạn có thể muốn biết khi tính toán A3, điều gì đang xảy ra ở đó. Và những gì chúng ta sẽ làm là tính tích trong giữa Q3 và K1, giữa query 3 và key 1. Và điều này sẽ cho chúng ta biết câu trả lời cho câu hỏi điều gì đang xảy ra ở Africa tốt như thế nào. Và sau đó chúng ta đã tính tích trong giữa Q3 và K2. Và điều này nhằm mục đích cho chúng ta biết câu trả lời cho câu hỏi điều gì đang xảy ra ở Africa tốt như thế nào, và cứ thế cho các từ khác trong chuỗi. Và mục tiêu của hoạt động này là để lấy ra hầu hết thông tin cần thiết để giúp chúng ta tính toán biểu diễn A3 hữu ích nhất ở trên này. Vì vậy, một lần nữa, chỉ để xây dựng trực giác, nếu K1 đại diện cho từ này là một người, bởi vì Jane là một người, và K2 đại diện cho từ thứ hai, visit, là một hành động, thì bạn có thể thấy rằng Q3 tích trong với K2 có giá trị lớn nhất. Và ví dụ trực quan này có thể gợi ý rằng visit cung cấp cho bạn ngữ cảnh liên quan nhất về điều gì đang xảy ra ở Africa. Đó là nó được xem như một điểm đến cho một chuyến thăm. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là lấy 5 giá trị này trong hàng này và tính toán softmax trên chúng. Vì vậy, đó thực sự là softmax ở đây. Và trong ví dụ mà chúng ta đã nói, Q3 nhân K2 tương ứng với từ visit có thể có giá trị lớn nhất. Vì vậy, tôi sẽ tô màu xanh lam cho nó ở đây. Sau đó, cuối cùng, chúng ta sẽ lấy các giá trị softmax này và nhân chúng với V1 là giá trị cho từ 1, giá trị cho từ 2, VV. Và các giá trị này tương ứng với giá trị đó ở trên. Cuối cùng, chúng ta cộng tất cả lại. Vì vậy, phép tính tổng này tương ứng với toán tử tổng này. Và vì vậy, việc cộng tất cả các giá trị này sẽ cho bạn A3, nó chỉ bằng với giá trị này ở đây. Vì vậy, một cách khác để viết A3 thực sự là như A này ở trên của Q3,kv, nhưng đôi khi sẽ thuận tiện hơn khi chỉ viết A3 như thế. Và ưu điểm chính của biểu diễn này là từ Lefrik không phải là một word embedding cố định nào đó. Thay vào đó, nó cho phép cơ chế self-attention nhận ra rằng Lefrik là điểm đến của một chuyến thăm, và do đó tính toán một biểu diễn phong phú hơn, hữu ích hơn cho từ này. Bây giờ tôi đã sử dụng từ thứ ba, Lefrik, như một ví dụ đang xét rằng bạn có thể sử dụng quy trình này cho cả 5 từ trong chuỗi của mình để nhận được các biểu diễn phong phú tương tự cho Jane. Visit, Lefrik, on September. Và nếu bạn đặt tất cả 5 phép tính này lại với nhau, ký hiệu được sử dụng trong tài liệu trông như thế này, nơi bạn có thể tóm tắt tất cả các phép tính mà chúng ta vừa nói đến cho tất cả các từ trong chuỗi bằng cách viết attention QKV. Trong đó QKV là các ma trận với tất cả các giá trị này. Và đây chỉ là một biểu diễn nén hoặc vector hóa của phương trình này ở trên.
Thuật ngữ trong mẫu số chỉ là để chia tỷ lệ các tích vô hướng để nó không bị bùng nổ. Bạn không thực sự cần phải lo lắng về nó. Nhưng một tên khác cho loại attention này là attention tích vô hướng được chia tỷ lệ. Và đây là attention được biểu diễn trong bài báo kiến trúc Transformer gốc. Attention là tất cả những gì bạn cần. Vì vậy, đó là cơ chế self-attention của mạng Transformer. Tóm lại, được liên kết với mỗi từ, mỗi trong 5 từ, bạn kết thúc với một query, một key và một value. Query cho phép bạn đặt câu hỏi về từ đó, chẳng hạn như, điều gì đang xảy ra ở Africa? Key xem xét tất cả các từ khác và bởi sự tương đồng với query, giúp bạn tìm ra từ nào đưa ra câu trả lời thích hợp nhất cho câu hỏi đó. Và trong trường hợp này, visit là điều gì đang xảy ra ở Africa, ai đó đang thăm Africa. Và sau đó cuối cùng, value cho phép biểu diễn cắm vào cách visit nên được biểu diễn trong A3, trong biểu diễn của Africa. Và vì vậy, điều này cho phép bạn đưa ra một biểu diễn cho từ Africa. Điều đó nói rằng đây là Africa và ai đó đang thăm Africa. Và đây là một biểu diễn sắc thái hơn nhiều, phong phú hơn nhiều cho từ so với việc bạn chỉ phải lấy cùng một word embedding cố định cho mọi từ mà không thể điều chỉnh nó dựa trên những từ ở bên trái và bên phải từ đó mà không thể tính đến bất kỳ ngữ cảnh nào. Bây giờ bạn đã học về cơ chế self-attention. Chúng ta sẽ đặt một vòng lặp for lớn lên toàn bộ điều này, và đó sẽ là cơ chế multi-headed attention. Hãy đi sâu vào chi tiết của điều đó trong video tiếp theo.